Cái này là đá, cái này là có thể là đá hoặc là của nhà đá là người. Nếu các tỷ lệ kích thước không thay đổi nhiều thì cứ để im chỉ để dịch màu thôi. Cái phòng ngủ này thì có thể là hơi ví dụ phòng thất như thế nào